Như thế nào thì em vẫn luôn là vợ của anh. Ôm em nói rằng sau ta già đi. Em cảm ơn chị San, cảm ơn mọi người, cảm ơn chị Phi Phi, cảm ơn gia đình nhà mình, cảm ơn các anh các chị và các bạn rất nhiều. Bây giờ mọi người cứ thả cái quà sự kiện đi mọi người nhá, cái thả quà live page thả không giới hạn luôn. Giờ không biết VK với ai đây này, mời không chấp nhận này, mời không ai chấp nhận. Âu lo cuộc đời ta nhá. Nay được ai mời này trời. Đấy đó anh. Ôi trời trời, cái gì vậy? Sao đi Hello đã. Thủ què thì nó chói quá. Chói quá kìa, không hiểu tại sao. Nhưng mà sao? Sao nó chói thế nhỉ? Nó chói không hiểu. Thấy không? Em thấy anh. Ok, được rồi, được chưa? Em thấy cả cây hông Noel cùng với cả tuyết đang rơi. Đấy. Đẹp không? Đang ở nước ngoài. Đẹp. Nhưng mà vẫn thiếu một thứ anh ạ. Thiếu gì? Thiếu có cái chăn 47 độ. Là cái gì? Cái lò sưởi 47 độ C. À cái lò sưởi. À 37 độ, 33 độ. Ủa sao lại 37 nhỉ? Cái đấy là cố định là như vậy hả? Cố định 37, nếu mà lên 38 là phải xem lại. 38 độ là lại phải xem lại anh ạ. À người yêu hả? À rồi hiểu. Ngu quá. 38 là ốm. Tôi đạt ở bên đấy nhá. Và đang là sốt rồi. Có chơi VK không anh? Chơi 2 người à? Vâng, hai anh em mình tỉ thí. Có keo gì không? Có keo anh cứ ra keo đi. Nói chung là keo không nhảy nầu thì em cũng chơi được. Thôi cho Đạt ra kèo đấy, chơi kèo vui thôi được rồi. Em mở PK đi. Thôi thì cứ anh em mình kèo khởi động thì làm kèo nhẹ thôi. Chỉ huy 1 phút là được. Ok, nhưng mà nhẹ thôi nhá. Nhẹ thôi, nói chung là anh em mình giao lưu thì chỉ nhẹ thôi. Ok. Bấm tay cả nhà mình ơi. Nhà chưa có người thì mới mở lại luôn. Đây mọi người. Nhấp tay màn hình mọi người. Everybody tap to screen, come on. Bấm tay cả nhà mình ơi, tap 3 lần màn hình cả nhà mình ơi. Hello em. Hello Thu Hiền nhá. Đã đẹp trai để còn hát hay. Đã thế lại còn có 2 cây thông Noel cùng một con Pika, con cái Doraemon. Tiếp đang rơi mà thiếu mất một cái chăn 37 độ. Doraemon. Thiếu mọi người à? Mọi người có ai có ai có thừa không? Ai có? 3.000 rưỡi anh chị em bấm 3 lần màn hình cả nhà mình ơi. 3.000 rưỡi view, oh my god. Guys, he had 3,500. Mình nhân đôi này cả nhà mình ơi. Chỉ mỗi nghèo thôi, không có gì, mỗi nghèo thôi. Không, anh nghỉ lâu rồi mà. Anh nghỉ lâu rồi, anh lấy TikTok 2 năm rồi. Em vẫn 22 người mở lại. Straight to roasted. 2 người VK cả nhà mình ơi. Cố lên mọi người giúp em 22 cái 22 bông hoa mọi người ơi. Em về fighting kìa. Nhân đôi cả nhà mình ơi, chuẩn bị nhân đôi này. Bên kia có đủ nhân đôi không? Không được rồi, mới mở lại không có người. Nhân đôi cả nhà mình ơi. Trời, má ơi, 22 người. Chết rồi. Double. Oh my god. It's crazy. Bên này rất là mạnh đấy cả nhà mình nhá. Thôi. Double. Đấy, chả kèo chết rồi. Ôi rồi X5 luôn kìa cả nhà mình ơi, X5 luôn kìa. Cảm ơn An Thủy. Chết rồi. Cảm ơn Tuyết. Cảm ơn chị Tuyết. Đừng lên nữa cho khỏi đủ 100 viên đi, em khỏi chả kẹo. Chết. Vừa mới xin đừng lên cho em chả kèo. Cho em không cần chả kèo. Chị chưa xíu ra. Thank you so much. Ý gai cả nhà mình ơi. Ôi trời ơi. Ý gai chưa? Ôi trời ơi. Thank you Nina. Trời đất ơi. Giàu quá.
Thank you gia đình nhà mình, cảm ơn 5 năm. Cảm ơn mọi người rất là nhiều ạ. That's what I have to do. We have a punishment. Nên mọi người đã follow ạ. No man, what's wrong? What's happening with Smalls? Cái này Bước qua. cái này phải gọi bụt ngay và luôn mọi người. Cảm ơn chị Hoàng Lan. Rồi đó, các follow cả mọi người follow nha. Cảm ơn chị Nam Lâm. Cảm ơn gia đình nhà mình. Cảm ơn chị Nam Lâm, cảm ơn Anisa Ma, cảm ơn Lina, cảm ơn chị Andy, cảm ơn Kim Giang, cảm ơn Gigi, cảm ơn Doraemon, cảm ơn Không Sợ, cảm ơn chị Tiêu, cảm ơn Vivi, cảm ơn chị Vivi, cảm ơn Give them a share guys, give them a Mạnh share Huỳnh, quickly, come on. cảm ơn chị Mạnh Huỳnh, cảm ơn mọi người rất là nhiều, cảm ơn gia đình nhà mình. Ôi, cái kia vẫn lên. Đấy, kia đi chị Che, fighting guys. Oh my god, trời ơi, 32 cả. Lắm thẻ dữ vậy. nhà em không có gì phải thẻ anh ơi. Có khoảng 5.000 cái thẻ, em cảm ơn chị San. Oh my god. Mọi người thả cái quà 100 xu, cái quà 100 xu thì hết 5 lần. Thì mọi người có thể thả các cái quà khác mọi người nhá. Các cái quà mà sự kiện ấy là được. Mọi người nhá. Đấy, anh thấy chưa? Nhà em không có gì ngoài thẻ mà chị đã bảo rồi. Giàu quá. Đấy, thì còn 2 cái điện tiếp. Thế là mọi người ở đây chặt kéo Cảm ơn chị người. Tuyệt vời. I'm still sleeping. You love. Guys. Share life, come on. Share to our family coming. Thế rồi, xả thẻ thì nổ rồi. Nổ rồi em ơi. Ôi ôi, trả thẻ. Hết lại thả hay dữ trời. Nhà sản xuất thẻ. Hãy cái chi chút xíu ra. Nhà mình ngồi xem. Cảm ơn 3.600 anh chị em, cảm ơn mọi người rất là nhiều ạ. Cảm ơn gia đình nhà mình, bấm tay nhanh vào màn hình cả nhà mình ơi, 3 lần cả nhà mình ơi. Don't collect. Nhà mình xem họ thả thôi. Nói chung là Thank you, teacher Susan. Thank you so much. không mấy khi mà được BK với cả Ôi thôi. Người tiếng như vậy trời đất. BK với một anh ca sĩ hát rất hay. Không ngờ đặt mời. Thế là chúng ta hãy dành cho anh ấy những cái tràng vỗ tay để anh ấy chà kèo của nhà mình ơi. Chịu chết từ mất rồi. Thank you teacher Susan. Thank you so Nila. much. Cảm ơn gia đình nhà mình, cảm ơn các chị và các bạn rất nhiều. Hai đứa ngồi ho mọi người ạ. Thank you chị Lila, cảm ơn chị San, cảm ơn chị Mạnh Huỳnh, cảm ơn chị Lam Lâm, cảm ơn Gigi, cảm ơn Anisama, cảm ơn Doraemon, cảm ơn chị Anty, cảm ơn Kim Giang, Everybody time cảm ơn to mọi người Trima time to share Casino, life. cảm ơn mọi người rất là Come on. nhiều ạ. Share quickly. Mọi người chia sẻ like cho em mọi người. Ok, giờ 1 phút đúng không? 1 phút làm gì? Vâng. Bây giờ thì anh cứ gọi là đứng dậy đi anh. Rồi đúng rồi. Chú mỏ về đằng trước, 45 độ. Chú mỏ hay là chú cả người? Chú mỏ về đằng Lạnh trước không? nhưng mà lại 45 độ. Đấy, có nghĩa là anh phải nhìn thẳng với em, xong anh không nhìn thẳng với em. Đấy, Ok. chú. Rồi. Đứng thẳng dậy. Cái mỏ. Lại chú mỏ về đằng đây trước à? 45 độ. Đấy, đã đẹp trai chú mỏ lại còn đẹp mọi người ạ. Rồi, anh lại đứng dậy cho em. Ngồi xuống. Lại đứng lên. Lại chú mỏ tiếp. Đấy, bên trái quay. Cứ thế chú xong quay. Cứ thế chú xong quay ok cả. rồi. Đấy, quay. Bên phải quay. Bên trái quay. Bên phải quay. Anh hát bài Một Con Vịt đi. Một con chúa không? Một con vượt sợ hai cái cánh nó kêu lần bố quát vào. Mà hết 1 phút rồi đó. Hết 1 phút rồi, ok. Trời đất. Ở nhà có người chẳng có ai vô. Giờ ho kìa. Y chang mình luôn mọi người. Rồi bây giờ anh ra kèo đi. Có kèo nữa đi. Ra kèo mọi người kèo gì mọi người? Mọi người ai chơi ra đòn PK đi. cho em xin kèo.
nhỉ? 3 động tác yoga đi. 3 động tác yoga ok luôn, mọi người bấm tay 3 lần màn hình cả nhà Ok, mình ơi. let's go. Nice. 3 lần màn hình cả nhà mình ơi. Có thắng đâu mà mình sang kèo. Thôi được rồi, 3 động tác yoga cũng không khó lắm, cố lên. Không đến nỗi. Fighting 3 lần màn hình cả nhà mình ơi. Cảm ơn Ngọc đúng không? Cảm ơn mọi người nhé. Thank you mọi người.